don't give up. That's not how you win a race. Need equipment. Don't give up. That's not how you win a race. First blood. I don't give up. That's not how you win a race. Blood. Kill.
That's not how you win a race. Double kill. To be the chosen one. Need equipment. I don't give up. That's not how you win a race. Tôi cần đạn. Xin lỗi.
Xin lỗi. Xin lỗi. No worries. Con lô. Cứu tôi. Điên đi được phá. Cứu tôi. Dậy. Chết. Kêu cái thằng lùn này nó chơi I don't give up. đồng đội. That's not how you win a race. Thanks. Head there. Lộn.
don't give up. That's not how you win a race. Head there. Thấy không? Double kill. Đúng. Bây giờ thì ta sẽ đời. Mà tự nhiên
Vâng, thì em đội đó đội xanh vâng. Đây là mình khẩu UMP. Ký thôi. First blood. Đây là địch đang hạ gục. Double kill. Cho đội của số 1. Đội số 2 nha anh em. Đây nha anh em. Bên này. Ok. Anh ta mua của mình nó là khẩu ulti và khẩu team góc kiến. Bên đội địch đang đi móc. Bên đội một đang đội xanh đang còn leo nóc. Đây. First blood. Đây. Sẽ đi gặp Double kill. biết đồ còn 2 người nữa thôi. Anh ta mang cho mình khẩu 10V5 và khẩu 1018 tập bạn. Anh ta lên tên thôi. Vâng, anh ta đã chết rồi. Một nửa máu rồi trong này. Double kill. Giành về cho riêng đội đó. Đội này có thể mua khẩu UMP và khẩu lục bạc. Anh nên mua một khẩu MB5 và ok. Tin lên này đã bị AFK. Không phải chứ. Nào đây. Thanh niên bị AFK. Do sự cố này mà không được. First blood.
kill. Bên dưới đội bạn đã mất một người. Hay. Đây là những thanh niên đã bị chết. Còn hai người cuốn máu rất căng. Quadra kill. Lấy về cho mình một cái top 1. Đang còn là một trận cuối. Trên này chết một người hay từ nhá. Bên này có một người mới chơi game. Ở bên này là có một người mới chơi game. Còn người mới chơi không à. Ok. Đến nội đi. Đến đội số 1. Thanh niên Huy đã cầm cho mình là 2 khẩu AWM. Thanh niên lên cố thủ lên trên màu trên nóc và bắn 2 cây AWM. Bên dưới một người. Bên đội bên kia mất 4 người. First blood. Double kill. Bên kia một người đã bị mất giáp. Triple kill. Top 1. Đây là thanh niên này cho mình top 1 cực gắt 9 kill. Thôi video của mình đến đây là kết thúc. Chúc anh em coi vui vẻ.